Món tàu bay đặc sản của người đồng bào dân tộc Thái, mọi người đã bao giờ được thử món đặc sản này chưa? Món ăn tuy lạ nhưng nghe những người đã ăn món này thì vị của tàu bay sẽ có vị ngọt nhẹ, công đoạn chế biến cũng khá là kỳ công đó nha. Ai có dịp thì thử trải nghiệm món ăn này nhé. Tàu bay, một trong những món ăn đặc sản của người đồng bào dân tộc Thái mà ít ai biết đến. Để nấu được món này ngon thì tốn rất là nhiều thời gian và cầu kỳ lắm mọi người ạ. Mấy mẹ con em loay hoay cả buổi sáng, rửa được có từng này thôi. Sạch sẽ xong rồi thì bây giờ đến khâu vắt mọi người ạ. Mẹ em bảo là vắt bớt nước đi, để tí nữa lấy chỉ cắt thì nó sẽ mịn và nấu canh nó sẽ ngon hơn. Thím với mẹ em thì đi vào vườn hái một ít rau mùi để tí nữa cho vào bát canh. Và không hiểu sao lá đu đủ ăn ghém với lại kinh rêu này thì không đắng một tí nào luôn mọi người ạ. Bạn đi té, tao vậy. Bạn đi té. Nó phải làm kính tao nè. Bạn đi té, tao vậy. Bạn đi té. Nó phải làm kính tao nè.